Bạch hổ vực chủ tới. Bạch tiểu thư đại hôn. Long thủ đặc mạnh trầm ương mang lễ đến chúc mừng. Bạch hổ vực chủ, quả thật là bạch hổ vực chủ. Bạch gia tiểu thư này lại có địa vị cao như vậy, không ngờ ngay cả long thủ cũng gửi lễ vật đến, thật là nằm ngoài dự đoán. Vất vả cho bạch hổ đại nhân rồi, không ngờ long thủ vẫn còn nhớ đến bạch gia chúng ta. Bạch gia chủ không cần khách sáo, bạch giáo sư cả đời cống hiến cho quốc gia. Long thủ đương nhiên nhớ rõ, hôm nay bạch tiểu thư đại hôn. Long thủ đặc mạnh trầm ương tuyển chọn chút lễ mọn dâng lên. Nghe đồn bạch lão lúc còn sống có quan hệ hợp tác với hoàng thất, quả nhiên không sai. Một cặp ngọc bích như ý, một cặp ngọc kỳ lân, 2 căn biệt thự Vân Đỉnh Thiên Cung, một cặp chân châu Thương Hải, còn có 2 dương vàng bạc châu báu. Mỗi món đều vô giá, hơn nữa đều là từng cặp từng đôi. Đặc biệt là Bắc Hải Minh Châu kia, nghe nói mấy năm trước Tu La Vương dẫn đại quân uy hiếp Tăng Quốc, hoàng thất Tăng Quốc quỳ xuống cầu hoa, dâng lên bảo vật hiếm có trên đời. Không ngờ, thật không ngờ, bạch gia trong mắt long thủ lại có địa vị cao như vậy. Đa tạ long thủ, khiến long thủ tốn kém rồi. Ta thấy có long thủ chống lưng cho chúng ta, ai còn dám bắt nạt chúng ta nữa. Tiêu Trần chắc là không đến rồi, cho dù có đến chắc cũng chẳng làm ầm ĩ được. Bạch hổ đại nhân mời ngồi. Không cần, long thủ còn nhiều việc phải xử lý, ta không làm phiền nữa. Bạch tiểu thư, Tiêu thiếu gia, chúc hai người trăm năm hạnh phúc. Khoan đã, Bạch tiểu thư còn có việc, tôi muốn gặp long thủ. Cái gì? Tôi có việc rất quan trọng muốn gặp long thủ. Hôm nay là ngày đại hôn của Bạch tiểu thư, nếu có việc gì có thể đợi sau khi cô hoàn thành hôn lễ rồi hãy nói. Con dâu tôi hơi căng thẳng. Bạch hổ đại nhân đừng bận tâm. Khoan đã, Tiêu Trần là do ta mời đến, ngươi cuối cùng cũng đến rồi. Nếu ngươi không đến thì hôn lễ này sẽ thật vô vị. Người phụ nữ này có hôn ước với ngươi, bây giờ ta sẽ ở ngay trước mặt ngươi cưới nàng. Chẳng phải là mối hận cướp vợ sao? Ta thích cướp đoạt tất cả của hắn, kể cả người phụ nữ này. Ngươi buông cô ấy ra. Tiêu Trần, quay lại nhìn xem, đó là bạch hổ vực chủ do long thủ phái đến, tặng các loại kỳ chân dị bảo. Còn ngươi, một tên khố rách áo ôm, ngươi có thể làm được gì? Một tên bị Tiêu gia ruồng bỏ, một tên vô dụng, có tư cách gì mà ở đây làm loạn? Tư cách? Đây chính là tư cách. Bạch Diệp Đông, lò phản ứng hoàn chỉnh ở ngay đây. Ta đã nói rồi, ta nhất định có thể giải quyết chuyện này giúp cô. Được lắm, tên vô dụng, ngươi lại muốn giở trò cũ sao? Khỉ gió, ta không tin mấy trò bịp bợm của ngươi. Cầm đầu bỏ đi của ngươi rồi cút xéo. Tiêu Trần, ngươi thật sự đã sửa xong lò phản ứng rồi sao? Côn bằng tập đoàn ra tay thì không có thứ gì không sửa được. Nhất định phải đoạt được lò phản ứng. Cha người yên tâm, lần này sẽ không có sai sót nữa. Côn bằng tập đoàn, sao ta lại không biết Côn bằng tập đoàn từng sửa chữa lò phản ứng này? Tiêu Trần, ngươi có biết người trước mặt ngươi là ai không? Trương Thiệu Nguyên, trước đây là một quản lý nhỏ của Côn bằng tập đoàn. Ngươi thật to gan, cậu ta sắp nhậm chức phủ tôn đế đô, ngươi dám nói chuyện với cậu ta như vậy? Ngươi chính là tên bị Tiêu gia ruồng bỏ đó sao? Chiếc nhẫn của gia chủ Tiêu gia đã biến mất. Để chắc chắn, không thể để tên bị ruồng bỏ này sống sót. Đã là kẻ bị ruồng bỏ thì phải an phận, đừng có như thằng Hề nhảy nhót lung tung. Cũng đừng có mơ tưởng đến những thứ không thuộc về mình. Ngươi còn chưa nhậm chức mà đã ra vẻ phủ tôn rồi sao? Đồ hỗn xược, ngươi có biết đắc tội với ta sẽ có kết cục gì không? Trương Thiệu Nguyên, cái ghế phủ tôn của ngươi có ngồi được hay không còn chưa biết đâu. Bây giờ lên mặt có phải hơi sớm không? Hỗn xược, ngươi nhìn cho kỹ,
Đây là chứng nhận ủy viên do Long Thủ đích thân trao. Ngươi nói xem ta có tư cách ngồi vào vị trí đó không? Chuyện này sao có thể giả được? Chuyện đã chắc như đinh đóng cột rồi. Đắc tội với Trương Phủ Tôn, tên bị ruồng bỏ này, đúng là chán sống rồi. Tiêu Trần, ta khuyên ngươi nên tự nộp mạng đi, đừng có liên lụy đến Bạch gia. Hàn thiếu, lời này của ngươi là ý gì? Bạch gia chúng ta đã sớm không còn quan hệ gì với Tiêu Trần nữa rồi. Bạch tiểu thư không muốn gả cho Tiêu thiếu, tên Tiêu Trần này lại đến cướp dâu. Mối quan hệ này, người sáng suốt nhìn vào cũng biết là phức tạp. Chư vị, Bạch gia chúng tôi đã sớm đoạn tuyệt quan hệ với Tiêu Trần rồi. Còn về hôn ước giữa hắn và Diệt Đồng nhà chúng tôi, đó là một sai lầm của lão gia tử. Tôi kiên quyết không thừa nhận. Lời tuyên bố của Bạch gia rất tốt, ta chấp nhận. Còn ngươi, ta muốn biết ngươi làm thế nào mà khiến Côn Bằng tập đoàn ra tay sửa chữa lò phản ứng này. Bởi vì ngươi là Tu La Vương. Câm miệng. Thiếu gia Tiêu, trò đùa này không thể đùa được. Cậu, đây không phải cháu nói, là tự hắn nói. Thiếu gia Tiêu, ngươi không vạch trần hắn ăn nói ngông cuồng là một trong những điều kiện kết hôn. Nhưng bây giờ ngươi cũng không muốn gả nữa, ta còn che giấu cho hắn làm gì? Mạo danh Tu La Vương, ngươi tội đáng muôn ngỏng. Tiêu Trần, ngươi có biết tội không? Ta chính là Tu La Vương. Có tội gì? Tiêu Trần, ngươi đừng nói nữa. Tu La Vương là bậc tôn quý đến nhường nào, vậy mà bị một tên phế vật như ngươi mạo danh. Hôm nay ngươi không ngỏm, cũng có lỗi với linh hồn Tu La Vương trên trời. Tiêu Trần, ngươi mau chạy đi. Chạy. Hôm nay ngươi khó thoát. Tử Phương. Tử Phương, thế nào rồi? Tên khốn, ngươi muốn ngỏm hả? Ngươi dám đá ta? Cậu, mau lấy mạng hắn đi. Lấy mạng hắn ngay lập tức. Ngươi đánh hay lắm. Cho dù ngươi đánh hay lắm, báng bộ Tu La Vương cũng là tội ngỏm, ai cũng không cứu được ngươi. Thanh Long đại nhân, có người ở đây mạo danh Tu La Vương. Tiêu Trần, ngươi mau đi đi, tôi cầu xin ngươi, tôi sẽ đi gặp Long Thủ. Long Thủ không quên Bạch gia, ông ấy sẽ gặp tôi. Alo, tôi là Tiêu Trần. Bạch Diệt Đồng không gả nữa, qua đây lấy lại đồ ngươi tặng. Ai biết thì biết ngươi đang giả vờ, còn ai không biết còn tưởng ngươi đang ra lệnh cho Bạch Hổ vực chủ nữa đấy. Ta khuyên ngươi bây giờ nên tự nộp mạng sớm, chờ một lát nữa Thanh Long đại nhân đến, ngươi sẽ ngỏm thảm hơn, đồ con nít. 8 năm trước, mẹ con các ngươi không đấu lại ta, bây giờ vẫn vậy. Được lắm, Trường Như Sương, bây giờ ta sẽ diệt trừ ngươi. Thả ta ra, hôm nay nhất định phải báo thù cho mẹ. Bạch Diệt Đồng. Này Bạch Diệt Đồng, cô sao vậy? Diệt Đồng, ngươi không sao chứ? Đừng làm tôi sợ. Diệt Đồng, ngươi đi đi. Tiêu Trần, làm gì? Thả con gái ta ra. Cơ thể có vấn đề, phải đưa vào bệnh viện ngay lập tức. Muốn đi không dễ vậy đâu. Đúng vậy, báng bộ Tu La Vương mà muốn đi như vậy sao? Không có cửa đâu, phế vật vẫn là phế vật. Gặp chuyện liền muốn chạy trốn, loại người này thật sự ngỏm cũng không đáng tiếc. Tiêu Trần, Thanh Long đại nhân sắp đến rồi, đừng dãy dụa vô ích nữa. Tiêu Trần, ngươi làm vậy chỉ làm chậm trễ việc chữa trị của Bạch tiểu thư, vẫn nên giao người cho chúng tôi. Hàn Thiên Giật, ngươi đừng tưởng ta không biết ngươi đang tính toán gì. Hôm nay ta sẽ diệt Hàn gia các ngươi. Khẩu khí thật lớn, ta xem ngươi làm sao diệt Hàn gia chúng ta. Mau thả con gái ta ra, nó giờ là con dâu Tiêu gia. Ngươi dựa vào đâu mà ôm nó? Tiêu Trần, ngươi làm chuyện không nên làm, không nên mạo phạm Tu La Vương. Hôm nay ngươi chắc chắn phải ngỏm. Ta xem ai dám. Thanh Long đại nhân tới, kẻ bị ruồng bỏ này xong đời rồi. Còn có Bạch Hổ đại nhân nữa. Tiêu Trần này, hắn ngỏm chắc rồi. Thanh Long đại nhân, Bạch Hổ đại nhân, tên phế vật này nói hắn chính là Tu La Vương, nhất định phải trừng trị hắn nghiêm khắc. Đúng vậy, hắn không chỉ một lần nói như vậy. Mạo phạm Tu La Vương, tội đáng muôn ngỏm. Đại nhân, chúng tôi thật sự không đánh lại hắn, vì vậy xin ngài ra tay. Hỗn xược, thuộc hạ tham kiến Tu La Vương. Đứng dậy đi. Sao có thể? Không thể nào. Hắn chỉ là một tên phế vật, sao có thể là Tu La Vương? Các người nhất định đã nhầm lẫn. Sỉ nhục Tu La Vương,
chán sống. Tử Phương, cậu cứu con. Đại nhân, xin đại nhân, xin tha mạng. Quỳ xuống. Tiêu soái, những người này nên xử lý thế nào? Thanh Loan, đưa Bạch Diệt Đồng vào bệnh viện. Tuyệt đối không thể để cô ấy xảy ra chuyện gì. Dạ. Trương Thiệu Nguyên, Tu La Vương khai ân. Thuộc hạ thực sự không biết ngài chính là Tu La Vương. Nếu tôi biết, tôi có 100 lá gan, tôi cũng không dám làm vậy với ngài. Nếu là người thường, người có thể tác quái với hắn, lạm dụng chức quyền, ngồi ở chức phụ tôn, mà không nghĩ vì nước vì dân, chỉ biết ý thế hiếp người. Giữ người lại có ích gì? Đưa hắn giao cho Trung ương thẩm lý, điều tra thêm xem trước đây có tham ô hay không. Dạ. Đưa đi. Tu La Vương khai ân. Tu La Vương, Tu La Vương khai ân. Tu La Vương. Trương Như Sương, ngươi và ta là ân oán cá nhân, hôm nay tạm tha cho ngươi một mạng. Vẫn là câu nói đó, về nhà rửa sạch cổ chờ đi. Tiêu Trần, nếu ngươi muốn trả thù thì cứ nhắm vào một mình ta. Chuyện năm xưa không liên quan đến con trai ta. Tu La Vương, tôi cầu xin ngài tha cho chúng tôi. Đại ân đại đức, tha cho chúng tôi sai rồi. Cút. Tôi cút. Hàn Ngạo Thiên, Hàn Thiên Giật, Hàn gia các ngươi cấu kết với ngoại địch, khởi động lại thí nghiệm virus gen, không mang đến tính mạng của hàng nghìn tỷ người dân. Các ngươi có biết tội không? Chúng tôi biết tội. Chúng tôi biết tội rồi. Chúng tôi biết sai rồi. Tu La Vương, thật ra chúng tôi cũng bị ép buộc. Đều là Thiên Nguyệt Ảnh ép. Thiên Nguyệt Ảnh ở đâu? Cô ta đang bế quan. Tôi dẫn ngài đi tìm cô ta. Dẫn đường. Tu La, nói, đến Đại Hạ làm gì? Không phải ta muốn đến, là Hàn gia mời ta đến. Hàn gia, bọn họ muốn khởi động lại thí nghiệm, tiếp tục nghiên cứu virus gen sinh học, còn muốn lấy nữ nhân nhà Bạch gia làm vật thí nghiệm. Thật đáng ngỏm. Người bỏ thuốc vào rượu. Dù sao sớm muộn gì ngươi cũng là của ta. Sớm một ngày muộn một ngày thì có gì khác biệt? Hèn hạ. Ta nói cho ngươi biết, chỉ có Hàn gia chúng ta mới có thể sửa được cái thiết bị hỏng của ngươi. Ba, có chuyện gì vậy? Bận lắm. Cái gì? Tùng đảo ngạn ngỏm rồi. Ta nói cho người biết, hôm nay người đi đâu cũng không được. Ngươi muốn làm gì? Ngươi nghĩ ta sắp đặt màn kịch này chỉ là vì ham muốn thân thể của ngươi thôi sao? Sai rồi. Giải dược trong cơ thể ngươi mới là thứ ta thật sự muốn. Thì ra ngươi cái gì cũng biết. Tiêu Trần tiểu tử nói không sai. Tùng đảo ngạn chính là gián điệp của Tang Quốc, hơn nữa còn cùng Hàn gia chúng ta đã sớm đạt thành hợp tác. Người Tang Quốc bây giờ đã ngỏm rồi, thiết bị của Bạch gia cũng đã hỏng.
Cả đời này ngươi đừng hòng lấy giải dược từ trong cơ thể ta ra. Nữ nhân, ngươi không biết sao? Trên thế giới này có 2 thiết bị M78, một cái khác nằm trong quốc khố của đại hạ. Cho nên Tùng Đảo Ngạn sống hay ngỏm đối với ta căn bản không quan trọng. Đứng lại, mau đuổi theo cho ta. Nhanh lên, chạy mau. Ông nội, cháu xin lỗi ông. Tu La Vương, cứu ta. Tiêu Trần. Các hạ là ai? Nhìn đường lối võ đạo này rất giống với Tu La. Nếu ta nói ta chính là Tu La thì sao? Không thể nào. 2 năm trước, Tu La đã bị Tây Hoàng Bát Quốc 8 vị thiên vương truy sát mà mất. Hắn không thể sống sót. Ngươi chắc chắn như vậy sao? Bởi vì ta chính là một trong số đó, cũng là người duy nhất sống sót. Nếu ngươi là Tu La, vậy chiêu thứ 3 ta sẽ không đỡ được. Coi như ngươi có tự biết mình, lập tức cút khỏi đại hạ, nếu không sẽ mất không có chỗ chôn. Vậy ngươi muốn ta ngỏm như thế nào? Ngỏm trong men say, hay là ngỏm trong dục vọng? Đều không phải. Ta muốn cho ngươi ngỏm trong hận thù. Dùng khí hóa đao. Không ngờ đại hạ quốc lại còn có cao thủ như ngươi. Nam nhân này ta càng ngày càng hứng thú. Hôm nay đến đây thôi, ngày khác tái chiến. Diệt Đồng. Ngươi tỉnh rồi. Bạch Diệt Đồng, ta nể mặt ngươi lắm rồi đấy. Ngươi khốn nạn. Ngươi nói cái gì? Ta khốn nạn? Ngươi đừng quên là ta đã cứu. Đàn bà tự cao tự đại như ngươi, sao ngươi lại mạo danh Tu La Vương? Ngươi căn bản không xứng. Ta mạo danh Tu La Vương? Ta cần gì phải mạo danh? Ta chính là Tu La Vương. Mà nữ nhân ngốc nghếch như ngươi ngày nào cũng nhắc tới. Ngươi đừng tưởng làm vài vết sẹo trên lưng là Bạch Diệp Đồng ta sẽ ngu ngốc đến mức coi ngươi là Tu La Vương. Tu La Vương mạnh mẽ như thế, sao lại không đánh lại nổi một tên tép diêu? Ta nói cho ngươi biết, bọn họ đã để mắt tới ngươi rồi. Sau này không được rời khỏi tầm mắt của ta. Ngươi là cái thá gì, còn muốn quản con gái ta? Ngươi mau cút ra ngoài cho ta. Hàn Thiên Giật nói, trong quốc khố thật sự còn có một thiết bị M78 khác. Cái này thật sự là ngươi lấy từ quốc khố ra? Cái gì? Thật sự có 2 cái. Trên đó có mã quốc khố, tự ngươi xem đi. Quả thật có mã số. Ngươi ăn trộm từ quốc khố. Được lắm ngươi, đồ trong quốc khố mà ngươi cũng dám trộm. Ngươi nói xem, thiết bị có phải do ngươi làm hỏng không? Tiêu Trần, ngươi không định giải thích sao?
Ta sẽ làm rõ rốt cuộc là chỗ nào có vấn đề. Tiêu Trần, ta thật sự chịu đủ ngươi rồi. Ngươi biết thiết bị này với ta mà nói quan trọng đến mức nào không? Tại sao ngươi lại làm hỏng nó? Sắp đến lúc thuốc mới được tung ra thị trường, thời gian càng ngày càng gấp rút. Thiết bị không vận hành được, chúng ta lấy gì mà tung ra thị trường? Không phải còn có Hàn gia sao? Đến lúc đó để Diệp Đồng cả qua đó là được rồi. Mẹ, Hàn gia không trông cậy được nữa rồi. Tùng Đảo Ngạn đã ngỏm rồi. Sao đột nhiên lại ngỏm? Giờ phải làm sao đây? Tùng Đảo Ngạn có phải người sát hại không? Là ta sát hại. Hắn 2 năm trước đã nên ngỏm rồi. Được lắm. Ngươi vì không muốn Diệp Đồng gả cho Hàn gia mà sát hại người duy nhất trên thế giới có thể sửa chữa lò phản ứng. Ngươi thật sự là ti tiện vô sỉ. Ngươi muốn Bạch gia chúng ta ngỏm sao? Tiêu Trần, ta vẫn luôn nghi ngờ mục đích người tiếp cận ta. Một tên phế vật như hắn thì có mục đích gì chứ? Ngươi trước tiên sát hại Tùng Đảo Ngạn, sau đó lại trộm thiết bị ra rồi cố ý làm hỏng nó. Thật ra ngươi đã sớm biết muốn lấy giải dược từ cơ thể ta thì cần thiết bị này, cho nên mới bám giết lấy ta, nhất quyết không rời đi. Đừng quên, hôn sự này là do ông nội ngươi định. Ta không biết ngươi đã dùng thủ đoạn ti tiện gì để ông nội ta nghĩ ngươi là người tốt, nhưng ngươi không thể lừa ta được nữa. Tùy ngươi. Ngươi đang nói gì vậy? Thuốc giải gì? Diệp Đồng, có chuyện gì giấu chúng ta sao? Cũng chẳng cần thuốc giải gì nữa. Hắn sát hại Tùng Đảo Ngạn, đắc tội với Hàn gia, cuối cùng đừng có liên lụy đến Bạch gia chúng ta. Lập tức cút khỏi Bạch gia cho ta, đừng bao giờ quay lại. Hàn gia nhỏ bé, có gì đáng sợ lắm sao? Đồ ăn hại nhà ngươi, đúng là không biết chữ ngọc viết như nào. Mau cút xéo cho ta. Tránh ra. Bái kiến Tiêu soái. Đứng dậy đi. Lò phản ứng tại sao lại hỏng? Ngươi giải thích cho ta. Thuộc hạ đáng ngỏm, là thuộc hạ bảo vệ không chu toàn, lập tức sửa chữa lò phản ứng. Ngoài ra, điều tra cho ta danh sách tất cả những người đã ra vào quốc khố gần đây. Dạ. Tiêu soái, tại sao ngài không về căn cứ? Nếu Long Thủ và những người khác biết ngài còn sống, 2 năm trước ta bị 8 cường giả thiên vương cấp của Bát Quốc vây sát, thân thể trọng thương, khiến võ đạo cảnh giới tụt xuống, đến nay vẫn chưa thể hồi phục. Thêm vào đó, Bạch lão và Trịnh lão bị hại, ta nghi ngờ nội bộ căn cứ có nội gián. Cái gì? Nội gián? Lần này lò phản ứng bị phá hoại, cũng rất có thể là do nội gián gây ra. Tiêu soái yên tâm, thuộc hạ nhất định sẽ tóm được tên nội gián đó. Ngươi đi đi, Bạch Diệp Đồng hiện tại là mấu chốt. Ta phải ở bên cạnh nàng, luôn bảo vệ nàng. Có việc gì ta sẽ báo cho ngươi. Dạ. Tây Hoàng Trư Quốc, các ngươi lại muốn nhịn không được đánh chủ ý lên đại hạ của ta sao? Chỉ cần có ta Tu La, các ngươi đừng hòng bước vào biên giới nước ta nửa bước. Vẫn không thể thắp lại thần hỏa. Xảy ra chuyện gì vậy? Nhìn chuyện tốt ngươi làm kia. Bạch gia Tiêu Trần sát hại quản sự của ta, trời khó dung tha, luận tội đáng ngỏm. Bạch thị tộc nhân cùng nhau mưu phản, một tên cũng không tha. Diệp Môn Thiếp, ngươi đã làm gì vậy hả? Chúng ta sắp bị ngươi hại ngỏm rồi. Ngươi hay cho một Hàn gia dám hạ Diệp Môn Thiếp,
Hôm nay ta sẽ cho chúng biết thế nào là tu la địa ngục. Ngươi lại dám xé thiếp, còn chưa thấy ngỏm đủ nhanh sao? Tiêu Trần, ngươi đi đi, đừng bao giờ quay lại nữa. Không được, ngươi điên rồi sao? Hắn đi rồi chúng ta làm sao bây giờ? Hàn gia chẳng qua là muốn ép ta thỏa hiệp. Ngươi viết hưu thư, ta gả cho Hàn gia là được rồi. Bạch Diệp Đồng, chuyện này còn chưa tới lượt ngươi quyết định. Lò phản ứng đã hỏng rồi. Thiết bị M78 đã bị loại bỏ, không ai có thể lấy thuốc giải trong người ta được. Tiêu Trần, Bạch Diệp Đồng ta không nợ ai ân huệ. Ngươi cứu ta một lần, ta trả ngươi một lần. Người Hàn gia muốn lấy mạng, trốn đi đâu cũng ngỏm. Trốn? Ai nói ta muốn trốn? Hôm nay ta sẽ ở đây chờ, xem rốt cuộc là ai diệt ai. Quả là nghe con không sợ cọp. Ngươi lấy gì mà đấu với Hàn gia? Bát diện Phật đại hạ cấp tông sư. Phật gia, ngài cuối cùng cũng đến rồi. Lần này sinh tử tồn vong của Bạch gia chúng ta hoàn toàn dựa vào Phật gia ngài. Yên tâm, có Phật gia ta ở đây, Hàn gia chắc chắn không dám làm can. Đa tạ Phật gia ân cứu mạng. Chỉ là một cấp tông sư vẫn chưa đủ để bảo vệ Bạch gia. Làm can? Cấp tông sư chỉ đứng sau Thiên Vương, mà lão phù ta cách Thiên Vương cảnh giới chỉ còn một bước. Thiên Vương cấp cường giả của đại hạ ta một tay cũng có thể đếm được. Còn về Thiên Vương cấp của Tây Hoàng Bát Quốc, 2 năm trước đã bị Tu La Vương chém chỉ còn một. Phật gia nếu vào Thiên Vương cấp đứng đầu, bây giờ biết cái gì là cấp tông sư rồi chứ? Cấp tông sư trong mắt ta không đáng một xu. Hỗn xược, thấy ngươi cũng là người trong võ đạo, lại cuồng vọng tự đại như vậy, không bằng cùng lão phù ta chiến một trận như thế nào? Bạch gia ra đây nộp mạng. Tốt lắm, tất cả đều ở đây. Tiết kiệm cho ta phải đi tìm từng người các ngươi. Chuyện đó, Hàn thiếu, người sát hại Tùng Đảo tiên sinh là hắn. Tiêu Trần, không liên quan gì đến chúng ta. Hàn gia báo thù, xưa nay đều là Chu Di cửu tộc. Tiêu Trần là con rể Bạch gia các ngươi, các ngươi đều phải chôn cùng hắn. Họ Hàn, người là ta sát hại, có gì cứ nhắm vào ta mà đến. Nhưng mà chỉ với mấy con tép diêu các ngươi cũng không làm gì được ta. Ngươi nghĩ hôm nay có thể thoát khỏi lòng bàn tay ta sao nào? Ngươi nghĩ tìm được vài tên giúp đỡ là có thể thắng được ta? Ta nói rồi, chỉ với mấy con tép diêu các ngươi cũng chỉ biết chút chiến thuật, còn có thể làm gì mới mẻ hơn không? Nói khoác, ta xem lát nữa miệng ngươi còn cứng không? Ta không chỉ miệng cứng, nắm đấm của ta còn cứng hơn. Hàn thiếu, Tiêu Trần không liên quan gì đến ta. Muốn lấy mạng muốn mổ tùy ngươi. Mẹ, sao mẹ có thể như vậy? Ngươi cầm miệng cho ta. Đều là tên khốn nạn này tự mình gây họa. Hắn muốn ngỏm thì ngỏm một mình đi, kéo theo cả nhà chúng ta. Tên khốn nạn này ngỏm không đáng tiếc. Phật gia, người giúp Tiêu Trần đi, để tên tiểu tử này ngỏm trước mặt ta. Ta còn mặt mũi nào nữa? Được, vì Bạch tiểu thư đã lên tiếng cầu xin, vậy hôm nay ta sẽ đại phát từ bi, cứu hắn một mạng. Bát diện Phật, người muốn lo chuyện bao đồng của ta sao? Nhận lời người khác thì phải tận tâm. Hàn thiếu gia, nể mặt Phật gia ta, hôm nay chuyện này cứ bỏ qua như vậy được không? Nếu ta không đồng ý thì sao? Hàn thiếu gia, nếu không thì hôm nay Phật gia ta lại phải phá giới rồi. Bản thiếu gia muốn lấy mạng người, Thiên Vương lão tử cũng không cản được. Một chiều đánh bại ngươi.
Người Tăng Quốc, ngươi còn cuồng vọng tự đại hơn cả tên tiểu tử này. Một chiều đánh bại ta. Chẳng lẽ ngươi là cao thủ cấp thiên vương? Bát Diện Phật, cô ta chính là cường giả cấp thiên vương. Ngươi nếu muốn sống sót, tốt nhất nên đứng sang một bên. Ngươi có tư cách gì mà nói chuyện với ta như vậy? Đợi lão phu giải quyết xong nguy cơ của Bạch gia, ta sẽ dạy ngươi cách làm người. Một tên Tăng Quốc lại dám khẩu xuất cuồng ngôn, một chiều đánh bại ta. Vậy ta được mở mang một phen rồi. Ngươi lấy đâu ra tự tin như vậy? Một chiêu không thể đánh bại ngươi. Bản tọa sẽ làm nô lệ cho ngươi. Cường giả cấp thiên vương. Ngươi rốt cuộc là ai? Cô ta chính là người 2 năm trước chạy thoát dưới đao của Tu La Vương, thiên vương cuối cùng của Tăng Quốc, Thiên Nguyệt Ảnh. Thì ra là ngươi. Ngươi quá yếu. Cấp thiên vương. Phải làm sao bây giờ? Làm sao bây giờ? Hàn thiếu gia, tôi cầu xin người tha cho chúng tôi đi. Tất cả những chuyện này đều là một mình Tiêu Trần làm. Chúng tôi cái gì cũng không biết, chúng tôi cái gì cũng không rõ. Hàn thiếu gia, chỉ cần người chịu mở lòng từ bi, tôi sẽ lập tức cho Diệp Đồng gả vào Hàn gia. Sớm biết như vậy, hạ tất phải như lúc ban đầu. Những việc làm của Bạch gia các ngươi khiến bản thiếu gia rất khó chịu. Hàn thiếu gia, phải làm sao mới có thể tha cho Bạch gia chúng tôi? Ngoại trừ Bạch Diệp Đồng, những người khác đều phải ngỏm. Cái gì? Hàn Thiên Giật, tôi đi theo ngươi tha cho cha mẹ tôi. Khoan đã, tuy thực lực tôi không bằng, nhưng tôi đã nhận tiền bảo vệ mạng của Bạch gia. Vậy tôi nhất định sẽ bảo vệ Bạch gia chu toàn. Phật gia, còn biện pháp nào tốt không? May mà tôi đã báo trước cho một vị đại nhân. Ông ấy hẳn là sắp đến rồi. Tiêu Trần, đừng mạnh mẽ xông lên. Phật gia nói có biện pháp thì nhất định có biện pháp. Để hắn lo liệu đi. Kẻ cầm đầu gây tội, ngỏm cũng đáng đời. Bên kia là cường giả cấp thiên vương, người đây là tự tìm đường ngỏm. Bản tọa rất ngưỡng mộ người đàn ông mạnh mẽ. Chúng ta hoàn toàn có thể tìm một nơi để nói chuyện cho rõ ràng. Tu La, ai dám ở Bạch gia ra tay? Đại nhân, người rốt cuộc cũng đến rồi. Xin người ra tay đánh lui tên Tăng Quốc này. Tiêu soái cảnh giới sụt giảm, lúc này không thể ở trước mặt người ngoài bại lộ thân phận hắn, kẻo dẫn tới cao thủ vây lấy mạng. Thiên Nguyệt Ảnh, ngươi là ai? Cao thủ thiên vương cấp, một con sâu cái 2 năm trước may mắn trốn thoát khỏi lưỡi đao của Tu La. Ai cho ngươi cái gan to bằng trời, dám đến Bạch gia gây sự? Thiên Nguyệt tiểu thư, cô ta là ai vậy? Ngươi muốn thế nào? Rời khỏi Bạch gia, rời khỏi đại hạ. Bên kia có 2 cao thủ thiên vương cấp, ta không phải đối thủ. Tiêu Trần, chúng ta còn gặp lại. Thiên Nguyệt tiểu thư, ý cô là sao? Được, hôm nay tha cho các người một mạng. Đứng lại. Hàn gia các ngươi làm việc trái với đạo trời, cái ngỏm không còn xa nữa rồi.
quay về nói với Hàn Ngạo Thiên, chuẩn bị sẵn quan tài. The film was translated and narrated by M Media. Có thể khiến Thiên Nguyệt tiểu thư ê dè như vậy. Ngươi là người của Tiêu gia phải không? Tiêu Trần, ta không ngờ tên phế vật như ngươi lại có thể tìm được người giúp đỡ từ Tiêu gia. Tốt, ta sẽ ở Hàn gia chờ ngươi diệt môn. Tiêu đại thiếu gia, ăn nói sắc sược muốn ngỏng. Ngươi cứ chờ đấy. Vì nguy cơ của Bạch gia đã được giải trừ, vậy lão phu cũng xin cáo từ. Phật gia đi thong thả, ngài cứ thong thả. Thanh Loan, ngươi cũng về trước đi. Vâng. Không sao rồi. Nếu Hàn gia còn dám đến Bạch gia gây rối thì ai cũng không bảo vệ được chúng. Ta xem ai bảo vệ được ngươi. Mẹ làm gì vậy? Tiêu Trần vừa mới cứu cả nhà chúng ta. Mẹ làm vậy là sao? Cứu cái con khỉ. Con vừa rồi không nghe Hàn thiếu gia nói sao? Con nhỏ đó là người của Tiêu gia. Nó là một tên bị Tiêu gia vứt bỏ, vậy mà còn dám mượn oai của Tiêu gia. Nó có 100 cái mạng cũng không đủ ngỏng. Ngươi không thể nói lý. Bạch Diệp Đông, ta nói cho ngươi biết, ta chưa hủy hôn ước. Ngươi không được lấy ai hết. Tiêu Trần, anh phát điên cái gì vậy? Đồ khốn. Ngươi ăn gan hùm mật gấu rồi hả? Đừng quên ai cho anh ăn cho anh mặc. Vậy mà dám trước mặt chúng ta lớn tiếng la hét. Bây giờ tân dược không thể đưa ra thị trường. Bạch gia chúng ta cũng sắp tiêu rồi. Người bám lấy Diệp Đông cũng chẳng leo được cao đâu. Mau chóng tìm chỗ dựa khác đi. Tôi nói lại lần nữa, Bạch Diệp Đông không được gả cho ai cả. Nếu dám trái ý tôi cũng diệt luôn cả Bạch gia các người. Tiêu Trần, rốt cuộc anh muốn làm gì? Lần này không diệt được Bạch gia. Hàn Ngạo Thiên, gia chủ Hàn gia, lại còn lòi ra một cao thủ thiên vương cấp. Mọi chuyện trở nên hơi rắc rối rồi. Ngạo Thiên quân đừng lo lắng, cứ yên tâm mạnh tay mà làm. Ba, người đàn bà đó là người của Tiêu gia. Tiêu Trần cũng không biết dùng thủ đoạn gì, vậy mà còn có thể mượn oai của Tiêu gia. Vậy thì lôi cả Tiêu gia xuống nước. Xem tên bị vứt bỏ đó, trước mặt người Tiêu gia còn mượn oai kiểu gì? Hiểu rồi, ta đã nghĩ ra cách đối phó với hắn. Ta không quan tâm các ngươi dùng cách nào. Cái thiết bị đó và con đàn bà kia nhất định phải đoạt cho bằng được. Thiên Nguyệt tiểu thư cứ yên tâm, chúng tôi đã phái người đối với lò phản ứng trong quốc khố động tay động chân rồi. Chỉ cần không sửa được lò phản ứng, mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Đợi ta thắp sáng thánh hỏa, trở thành cường giả thần cấp, nhất định sẽ giúp Hàn gia các ngươi leo lên ngôi vị long thủ. Đa tạ Thiên Nguyệt tiểu thư. Sao vậy? Hàn công tử cũng muốn nếm thử mùi vị của ta sao? Không dám. Các ngươi lùi xuống đi. Ta đã bảo ngươi đừng chọc vào con đàn bà đó rồi mà. Nếu không ngươi ngỏm thế nào cũng không biết đâu. Vâng cha, đi thôi. Bái kiến Tiêu soái. Tiêu soái, vấn đề của lò phản ứng đã tìm ra rồi. Bên trong bị người ta lấy mất một linh kiện, cho nên mới không thể sử dụng được. Là ai dở cho? Điều tra rõ chưa? Vẫn chưa. Có không ít nhân vật quan trọng có thể vào quốc khố. Cụ thể là ai dở cho thì không biết. Tiêu soái, tiếp theo nên làm gì? Tung tin tức tân dược của Bạch gia đã lên sàn, đồng thời kéo giá cổ phiếu của Bạch gia xuống. Thuộc hạ hiểu rồi. Thả bom khói cho địch, để chúng tự lộ đuôi cáo.
Hội giao lưu kỹ thuật chữa trị. Mẹ, tân dược của Bạch gia ta không thể lên sàn. Còn đến nơi này làm gì? Buổi giao lưu lần này có rất nhiều thanh niên tài tuấn của các đại gia tộc. Chỉ cần có một người để mắt tới con, nhà chúng ta sẽ đổi đời. Mẹ, con đã nói là con không kết hôn rồi mà. Hơn nữa, Tiêu Trần hắn, đừng nhắc tới tên phế vật đó nữa. Hắn chỉ là một kẻ bị Tiêu gia vứt bỏ, còn muốn mượn thế lực của Tiêu gia. Hắn đúng là muốn ngỏm. Tôi nghĩ chuyện không đơn giản như vậy. Bạch tiểu thư, chúng ta lại gặp nhau rồi. Hàn công tử, ngươi muốn làm gì? Hôm nay người đông lắm. Ngươi ngàn vạn lần đừng làm loạn. Bạch phu nhân hiểu lầm rồi. Những chuyện trước kia đều là do Tiêu Trần gây ra. Oan có đầu nợ có chủ. Kẻ đáng ngỏm chỉ có Tiêu Trần thôi. Đúng, Hàn công tử nói đúng. Tất cả đều là do một mình Tiêu Trần làm, không liên quan gì đến nhà chúng tôi cả. Hàn công tử thật anh minh đại độ, dám làm dám chịu. Còn gây ra đó làm gì? Mau chào Hàn công tử đi. Hàn công tử, thiết bị của quốc khố đã hỏng rồi. Ta khuyên ngươi đừng phí thời gian với ta nữa. Ngươi, Bạch tiểu thư, ta là loại người đeo bám dai dẳng sao? Nếu Bạch tiểu thư thật sự không thích ta, ta cũng sẽ không đeo bám Bạch tiểu thư nữa. Nào, xin giới thiệu với mọi người. Vị này là Tiêu Tử Phương Tiêu công tử. Tiêu Tử Phương, thiếu gia Tiêu gia, người thừa kế tương lai của Tiêu gia. Tiêu công tử, vị này chính là cùng Tiêu Trần có hôn ước Bạch gia tiểu thư Bạch Diệt Đồng. Chào ngài, chào Tiêu thiếu. Diệt Đồng nhà chúng tôi và Tiêu Trần đã sớm không còn bất cứ quan hệ gì rồi. Tên khốn nạn đó làm sao có thể so với chính hiệu Tiêu thiếu được chứ? Tiêu Trần, đã lâu không nghe thấy cái tên này rồi. Bạch tiểu thư xinh đẹp như vậy, vậy mà lại có hôn ước với tên khốn nạn đó. Thật là ông trời không có mắt. Không, cái hôn ước đó nhà họ Bạch chúng tôi tuyệt đối sẽ không đồng ý. Khuyên các người nên sớm giải trừ đi. Đó chính là thứ đồ chơi không thể nào đưa ra ngoài được. Tiêu thiếu, cái tên Tiêu Trần này đáng ghét thế nào? Nói ra để mọi người cùng nghe xem nào. Tử Phương thiếu gia, hãy ghi nhớ lời của gia chủ, thận trọng lời nói. Tề Cửu Vọng, Tiêu gia cấp tông sư. Mẹ hắn ta không biết liêm sỉ, tư thông với hạ nhân. Còn về hắn Tiêu Trần, có phải con của cha tôi hay không cũng không rõ. Mọi người nói xem, loại người này có đáng ghét không? Cái tên khốn nạn đáng ghét này hại tôi và Diệt Đồng mất mặt như vậy. Tiêu thiếu, ngài nói vậy. Chẳng phải là 8 năm trước Tiêu gia phu nhân nghe nói tư thông với người làm vườn, bị Tiêu gia chủ bắt quả tang tại trận, còn ngỏm cũng không chịu nhận, cứ một mực nói mình bị người ta vu oan. Chuyện như vậy làm sao có thể thừa nhận chứ? Cuối cùng vẫn là Tiêu gia chủ niệm tình xưa, cũng không đánh ngỏm người ta, chỉ là đuổi họ ra khỏi Tiêu gia mà thôi. Kết quả là người đàn bà đó cuối cùng vẫn nghĩ không thông, đâm đầu ngỏm ở cổng lớn. Thật là xui xẻo, thật là xui xẻo mà. Mẹ, đừng nói lung tung nữa. Tôi nói lung tung cái gì? Mẹ Tiêu Trần ngoại tình làm Tiêu gia mất mặt, thật là quá mất mặt. Tiêu Trần giống hệt tính mẹ hắn, thảo nào lại mặt dày như vậy. Tiêu thiếu, ông nội nhà chúng tôi chính là giáo sư sinh vật cấp quốc gia. Diệt Đồng vẫn luôn theo ông nội học. Gia giáo nhà chúng tôi rất tốt, chưa bao giờ xảy ra chuyện như vậy. Bạch tiểu thư, cô gả cho Tiêu Trần chi bằng gả cho tôi. Tôi từ nhỏ đến lớn đều thích cướp đồ của hắn ta. Tiêu thiếu đừng vội, chuyện này chúng ta phải từ từ. Hơn nữa, Diệt Đồng nhà chúng tôi từ nhỏ đến lớn chưa từng yêu đương, cô ấy sẽ ngại ngùng đấy. Tôi thì không ngại từ từ, chỉ sợ giá cổ phiếu nhà họ Bạch không chờ được. Bạch phu nhân, thuốc mới của Bạch gia không thể lên thị trường. Tin tức này vừa ra,
e rằng giá cổ phiếu của Bạch gia sẽ rất thảm. Bạch tiểu thư, vì một tên khốn nạn nhà họ Tiêu mà từ bỏ chính hiệu đại thiếu gia nhà họ Tiêu, đáng sao? Tiêu thiếu, ngươi thật sự có thể giúp Bạch gia chúng tôi sao? Đương nhiên, thao túng giá cổ phiếu là sở trường của Tiêu gia chúng ta. Diệp Đông, hay là con cứ đồng ý trước đi. Cứ tiếp tục thế này thì nhà chúng ta tiêu đời mất. Diệp Đông, con muốn giống ông nội con tàn nhẫn như vậy sao? Ông nội con năm đó hoàn toàn có năng lực để cho nhà chúng ta đạt đến đỉnh cao, lại không lo quản lý sản nghiệp gia tộc, cứ khăng khăng làm cái nghiên cứu gì đó, hại chúng ta bây giờ phải khúm núm đi khắp nơi cầu xin người khác. Con nhẫn tâm hủy hoại cả nhà chúng ta sao? Con đã nói là con sẽ không lấy bất cứ ai, sao tôi lại sinh ra một đứa con gái bất hiếu như con chứ? Bạch phu nhân, sao bà lại đánh vị hôn thê của tôi? Có đau không? Đừng đụng vào tôi. Thân phận đại thiếu gia của hắn là của tôi, hào quang trên người hắn là của tôi, vị hôn thê của hắn đương nhiên cũng là của tôi. Tiêu thiếu gia, buông tay. Người buông tay ra, buông tay. Thiếu gia, sao ngươi lại tới đây? Ngươi quên lời ta đã nói rồi sao? Tiêu Trần, tên nhóc bị gia tộc trục xuất, ăn bám mà cũng phanh pháo vậy sao? Ngươi dám nói thêm một câu nữa, ta sẽ đánh nát miệng ngươi. Tôi nói sai chỗ nào? Mẹ ngươi ngoại tình, ngươi chính là đồ ăn bám. Tề thúc, ông làm gì vậy? Trần thiếu gia, thôi bỏ đi, chuyện quá khứ thì cứ để nó qua đi. Cho qua. Mẹ tôi có thể sống lại được sao? Cho qua, những lời bôi nhọ mẹ tôi năm xưa có thể được rửa sạch sao? Năm đó, Trương Như Sương, con đàn bà đó hãm hại mẹ tôi đến ngỏng, tôi nhất định phải bắt cô ta trả nợ máu. Được, tôi sẽ xem. Tên khốn nhà ngươi, làm thế nào để bắt chúng tôi trả nợ máu? Tử Phương thiếu gia, đừng nói nữa. Trần thiếu gia thật sự sẽ đánh ngỏng ngài đó. Tề thúc, dạy dỗ hắn cho ta. Tôi không phải đối thủ của Trần thiếu gia. Tề thúc, ông luyện mấy chục năm rồi, đã là cao thủ tông sư rồi, chẳng lẽ lại không trị được tên khốn này sao? Trần thiếu gia còn mạnh hơn tôi. Lão nhân gia, ông vẫn còn luyến tiếc tình xưa sao? Đừng quên ông là nô bộc của Tiêu gia, ta mới là chủ nhân của ông. Làm cẩu thì phải nghe lời chủ nhân. Phế hắn cho ta. Tiêu Tử Phương, hôm nay ta sẽ phế người trước. Trần thiếu gia, nếu ngài muốn động đến Tử Phương thiếu gia thì hãy bước qua xác lão nô này đi. Được Tiêu Tử Phương, hôm nay ta sẽ tha cho ngươi một mạng, nhưng ngươi hãy nhớ kỹ cho ta, ngươi và con đàn bà Trương Như Sương kia sớm muộn gì cũng sẽ ngỏm trong tay ta. Còn cả Tiêu Đình Sơn nữa, ta sẽ không tha cho bất kỳ ai. Tốt lắm, tôi sẽ xem ai không tha cho ai. Ngươi chẳng phải đang ăn bám nhà họ Bạch sao? Ta sẽ khiến ngươi ngay cả cơm hầm cũng không ăn nổi. Thiếu gia Tiêu, ngài muốn làm gì? Ta đã đem chuyện tân dược không thể lên thị trường của nhà họ Bạch các ngươi nói ra ngoài rồi. Các ngươi cứ chuẩn bị ra đường ăn xin đi. Đừng mà, tất cả chuyện này đều là do Tiêu Trần gây ra, không liên quan gì đến chúng tôi cả. Ngươi không thể làm như vậy được. Tiêu Trần từng mượn uy thế nhà họ Tiêu để giúp nhà họ Bạch giải vây. Sao lại nói không liên quan? Cái gì, cái thứ con rơi ấy cũng dám mượn uy thế nhà họ Tiêu? Tất cả đều là một mình Tiêu Trần làm. Chúng tôi hoàn toàn không hay biết. Uy thế nhà họ Tiêu há có thể tùy tiện mượn. Mượn rồi thì phải trả giá. Hôm nay chính là lúc nhà họ Bạch các ngươi và Tiêu Trần phải trả giá.
Cổ phiếu nhà họ Bạch rớt giá rồi. Từ hơn 400 điểm rớt xuống còn hơn 200 điểm. Vẫn đang rớt, sắp rớt xuống dưới 100 rồi. Xem ra nhà họ Bạch thật sự sắp phải đi ăn xin rồi. Mẹ sao vậy? Bây giờ các ngươi quỳ xuống cầu xin ta. Ta có lẽ sẽ tha cho các ngươi. Tôi cầu xin ngài, xin hãy tha cho chúng tôi một con đường sống. Ngươi muốn ta làm gì? Đều được. Mẹ làm gì vậy? Mau đứng lên. Còn ngươi tẩu của ta. Ta muốn ngươi bây giờ quỳ xuống, bò lại cầu xin ta. Ngươi nằm mơ. Đồ bất hiếu. Nhất định phải nhìn thấy ta và ba ngươi ra đường ngủ sao? Nhà họ Bạch sẽ không phá sản. Ta nói rồi. Alo. Kéo cổ phiếu nhà họ Bạch lên cho ta. Ngươi cầm miệng cho ta. Nếu không phải tại ngươi, nhà họ Bạch chúng ta bây giờ cũng sẽ không ra nông nỗi này. Giá cổ phiếu nhà họ Bạch sẽ nhanh chóng tăng lên. Giả vờ cũng giống thật đấy. Ta muốn xem ngươi làm thế nào để nhà họ Bạch sinh tồn trong hoàn cảnh tuyệt vọng. Tiêu Tử Phương, ngươi tưởng mình dựa vào bối cảnh nhà họ Tiêu là có thể một tay che trời sao? Ta nói cho ngươi biết, nhà họ Tiêu trong mắt ta chẳng khác gì chó gà. Ta chính là một tay che trời. Ngươi trong mắt ta chỉ là một con cún mất chủ. Cổ phiếu nhà họ Bạch sắp sửa rớt xuống đáy rồi. Tẩu, muốn cứu nhà họ Bạch, ngươi còn cơ hội cuối cùng. Bây giờ quỳ xuống, bò lại cầu xin ta. Quỳ xuống. Mẹ con không muốn. Được. Ngươi quỳ xuống đi. Con không muốn. Ngươi không quỳ xuống thì mọi người biết làm sao. Con không muốn. Đúng. Bây giờ bỏ lại đây. Bỏ lại cầu xin ta. Ta sẽ tha cho nhà họ Bạch. Xem người ta như đồ chơi tiêu khiển tùy ý. Ngươi sắp ngỏm rồi. Ngươi cầm miệng. Tiêu Trần, đây là chuyện nhà chúng tôi. Ngươi đừng xen vào. Thân là mẹ lại để con gái mình làm chuyện đáng ghét như vậy. Ngươi thật không xứng làm người. Diệt Đồng. Được rồi, giờ nữ chính cũng chạy mất rồi. Vở kịch này cũng chẳng còn gì để xem nữa. Bạch gia cũng đến lúc phá sản rồi. Chuyện gì thế này? Cổ phiếu Bạch gia bắt đầu tăng giá rồi. Phải, tăng vọt lên 200 điểm trong nháy mắt. Không, 300 điểm rồi. Sắp vượt 400 rồi. Tăng nhanh quá vậy. Nhanh mua vào đi. Chuyện gì thế này? Không thể nào. Rốt cuộc là ai đứng sau giật dây? Mau xem tin tức trên mạng. Tân dược Bạch gia ra mắt rồi. Cái gì? Sao có thể? Thiết bị M78 rõ ràng không thể hoạt động. Bạch gia này sao có thể nghiên cứu ra tân dược được? Bạch phu nhân, chúc mừng. Không ngờ mọi người lại lén lút nghiên cứu tân dược, chờ đợi thời cơ để gây chấn động, khiến mọi người vừa rồi lo lắng vô ích cho Bạch gia. Thật là hú hồn. Đúng vậy, giới y dược đế đô nếu thiếu Bạch gia thì chẳng khác nào như sao khuyết nguyệt, ảm đạm vô quang. Đúng vậy. Chuyện này là sao? Lẽ nào thật sự là Tiêu Trần làm? Không thể nào. Hắn chỉ là một tên ăn hại, sao có thể làm được những điều này? Nhất định là Lão Bạch. Là Lão Bạch đã làm gì đó. Tiêu Tử Phương, kế hoạch của ngươi đã sai rồi. Về nói với Trương Như Sương, bảo bà ta rửa sạch cổ chờ đi. Trần thiếu gia dừng bước. Ngươi còn chuyện gì? Gia chủ bệnh rồi, mong được gặp Trần thiếu gia. Ngươi cầm miệng cho ta.
Đến lúc rồi, ta tự nhiên sẽ đi gặp hắn. Hắn và Trương Như Sương đều như nhau, đều phải trả giá cho sự ra đi của mẫu thân ta. Tiêu Trần, ta nhất định phải lấy mạng ngươi. Tôi biết ngay, cô sẽ ở đây mà. Chỉ ở đây, tôi mới có được chút bình yên. Về đi, mọi chuyện đã được giải quyết rồi. Tân dược của Bạch Gia đã ra mắt, cổ phiếu cũng đã tăng lên rồi. Cha mẹ cô sẽ không ép cô nữa. Lò phản ứng đều hỏng rồi, lấy đâu ra tân dược? Không phải do thiết bị M78 nghiên cứu ra. Cô về sẽ biết chuyện gì đã xảy ra. Cô còn ngây ra đó làm gì? Anh nói xem, tôi đối với cha mẹ mình có phải quá nhẫn tâm không? Chỉ quan tâm đến cảm xúc của mình, hoàn toàn phớt lờ họ. Bạch Diệp Đông, tôi biết cô là người phụ nữ lương thiện, nhưng lương thiện cũng phải đúng chỗ. Cô muốn là một người con gái hiếu thảo không sai, nhưng cô phải hiểu rõ trách nhiệm của mình. Tôi càng ngày càng cảm nhận được lý do ông nội sắp xếp cuộc hôn nhân này. Ông nội tôi đã bảo anh bảo vệ tôi phải không? Xem ra cô cũng không quá ngu ngốc. Vậy rốt cuộc thân phận thực sự của ngươi là gì? Đừng có nói là Tu La Vương nữa, ta thật sự sẽ nổi giận đấy. Ngươi đúng là ngu không thể cứu chữa. Tân dược của Bạch Gia đúng hạn lên thị trường. Chuyện này là sao? Ngươi chẳng phải nói là đã lấy được linh kiện lò phản ứng, không thể sử dụng nữa sao? Ngươi đang nghi ngờ ta. Trong chúng ta cũng chỉ có ngươi vào được quốc khố. Lò phản ứng có thể sử dụng được không? Cũng chỉ có một mình ngươi biết. Chuyện này ta cũng rất băn khoăn. Linh kiện ở trong tay ta, lò phản ứng không thể nào sử dụng được, trừ phi bọn họ đã sửa xong lò phản ứng. Chuyện này mau chóng điều tra rõ ràng, cho ta một lời giải thích. Nếu có người thật sự có thể sửa được lò phản ứng, phải tiêu diệt hắn. Ta biết phải làm thế nào. Lần này không thể diệt được Bạch Gia. Bạch Diệp Đông, nữ nhân đó chính là một mối đe dọa. Cô ta cũng khiến kế hoạch của chúng ta không thể thi triển. Vì sao không trực tiếp lấy mạng cô ta? Uống thuốc độc trước, phải ngậm giải dược trước. Mà giải dược ở trên người nữ nhân đó. Trước khi lấy được giải dược, nữ nhân đó không thể ngỏm. Chuyện tân dược của Bạch Gia chắc chắn có gì đó mờ ám. Ta sẽ điều tra rõ ràng. Để tránh đêm dài lắm mộng, ta đề nghị ngươi trước tiên hãy mang lò phản ứng đến cho ta. Ta lấy lò phản ứng sẽ bị bại lộ. Ta không phải ép ngươi, mà là đề nghị. Còn về việc lựa chọn để làm thế nào, tự mình cân nhắc. Cạn ly, phu quân. Cha, mẹ, Diệp Đông, nào. Bạch Gia thật sự có tân dược lên thị trường, may nhờ có Côn Bằng tập đoàn. Thật sự là tuyết giữa mùa hè. Thật sự có Côn Bằng tập đoàn, có bối cảnh hoàng thất này sao? Tân dược là Côn Bằng tập đoàn đưa cho chúng ta, không thu bất kỳ chi phí nào. Thật sự là đã giúp chúng ta một việc lớn. Đúng vậy. Chẳng lẽ là Tiêu Trần mời Côn Bằng tập đoàn giúp đỡ sao? Hắn rốt cuộc là thân phận gì? Tiêu Trần gì chứ? Hắn chỉ là đứa con bị vứt bỏ của Tiêu gia, có thể có thân phận gì chứ? Hôm nay ở hội nghị giao lưu khiến chúng ta mất hết mặt mũi. Ta đang muốn tìm hắn tính sổ đây. Hắn đâu? Hắn nói còn có việc phải làm nên không đến. Không đến thì tốt, sau này cũng đừng đến nữa. Ta nhìn thấy hắn là ta lại tức giận. Mẹ, Tiêu Trần nói với con là hắn mời Thanh Long vực chủ ra tay giúp đỡ.
Sao hắn biết là Thanh Long vực chủ ra tay? Chẳng lẽ thật sự là hắn giúp đỡ sao? Huyền Vũ vực chủ, ngươi đang mang lò phản ứng đi đâu vậy? Nguyên Sơn, Huyền Vũ vực chủ, Thanh Loan, là Long thủ bảo ta đến lấy lò phản ứng, mang qua đó cho hắn. Quốc khố do ta quản lý, sao ta lại không nhận được tin tức của Long thủ? Có lẽ Long thủ bận việc chính sự, quên nói với ngươi rồi. Vậy ta hỏi Long thủ xem sao. Chuyện nhỏ này không cần phải làm phiền Long thủ. Nguyên Sơn, ngươi cấu kết ngoại nhân phá hoại lò phản ứng, phạm tội gì? Thanh Loan, ngươi không có bằng chứng thì đừng nói bậy. Ngươi bằng mắt nào thấy ta cấu kết ngoại nhân? Ta nói ngươi cấu kết ngoại nhân, ngươi chính là cấu kết ngoại nhân. Bái kiến Tiêu soái. Tiêu soái, ngươi chưa ngỏm. Sao? Rất bất ngờ sao? Không. Tiêu soái, người còn sống, thuộc hạ trong lòng này mừng rỡ biết bao nhiêu. Vậy sao? Nhưng ta thấy ngươi chẳng có vẻ gì là mừng rỡ cả. Tiêu soái, kế của ngươi quả nhiên hữu hiệu, hắn quả nhiên lộ ra sơ hở. Tiêu soái, đây là chuyện gì? Nguyên Sơn, ngươi cấu kết ngoại nhân, ăn cây táo rào cây sung, ngươi có biết tội không? Tiêu soái, sao ta lại cấu kết với ngoại nhân được? Ngươi đừng nghe lời Thanh Loan nói một phía. Vậy ta hỏi ngươi, lò phản ứng vì sao không hoạt động được? Cái này ta cũng không biết nguyên nhân gì. Bên trong thiếu linh kiện, là ngươi ngấm ngầm giở trò. Thanh Loan, ngươi đừng ngậm máu phun người. Tiêu soái, ngươi có thể vào quốc khố có hơn 10 người, tại sao nhất định là ta giở trò? Nếu không phải ngươi giở trò, bây giờ tại sao lại đến trộm lò phản ứng? Là Long thủ. Long thủ? Vậy có cần bây giờ ta hỏi Long thủ không? Ngươi và thế lực sau lưng ngươi vì không muốn Bạch Gia sử dụng thiết bị M78, liền ngấm ngầm phái người phá hoại lò phản ứng của Bạch Gia. Để chắc chắn, ngươi còn lấy linh kiện từ lò phản ứng trong quốc khố, muốn đẩy Bạch Gia vào chỗ ngỏm, có phải hay không? Không, tuyệt đối không có. Tiêu soái bảo ta tung tin thuốc mới của Bạch Gia ra mắt, và để Huyền Dương hỗ trợ thuốc mới, khiến kế hoạch của các ngươi thất bại. Các ngươi không khỏi nghi ngờ lò phản ứng trong quốc khố đã được sửa chữa chưa? Nhất định sẽ đến xem. Chiêu dẫn rắn ra khỏi hang, rình mồi của ta, ngươi có hài lòng không? Đã bị bại lộ rồi, vậy thì không còn gì để nói. Đúng vậy, tất cả đều do ta làm. Các ngươi có thể làm gì ta? Giao ra lò phản ứng và linh kiện, bản soái niệm tình xưa còn có thể xử nhẹ cho ngươi. Tiêu Trần, đừng tưởng ta không nhìn ra. Cảnh giới của ngươi tụt xuống đã không khác gì ta. Cho dù ngươi liên thủ với Thanh Loan, hôm nay cũng chưa chắc có thể giữ ta lại. Ngươi cũng tự tin lắm. Được rồi, bản soái sẽ cho ngươi một cơ hội. Ngươi lại dám tu luyện Tây Hoàng Ma Công? Chỉ có Tây Hoàng Ma Công mới có thể giúp ta bước vào thần cấp. Không ngờ ngươi lại đến bước đường này. Những chuyện ngươi không ngờ tới còn nhiều lắm. Linh kiện của lò phản ứng ở đâu? Ta giấu ở một nơi không ai biết. Tại sao ngươi lại phản bội? Ta chẳng qua cũng muốn giống như ngươi,
Phong vương bái tước. Cần ngươi bán đứng lợi ích quốc gia sao? Đại hạ lập quốc 300 năm, chỉ có mình ngươi là dị tính vương. Kẻ khác muốn phong vương, nói dễ hơn làm. Trừ phi đại hạ đổi triều thay đại, ta mới có cơ hội này. Có Tiêu soái ở đây, bất cứ kẻ nào muốn lật đổ đại hạ đều là nằm mơ giữa ban ngày. Danh lợi đã khiến ngươi mê muội. Chỉ còn một bước nữa thôi. Ta chỉ còn thiếu một bước nữa thôi. Ta sắp bước vào thần cấp rồi. Ta sắp trở thành thiên hạ vô địch rồi. Nguyên Sơn ơi Nguyên Sơn, căn cốt ngươi kỳ tuyệt, như quần sơn bão nguyệt. Ta vốn rất coi trọng ngươi. Ta nghĩ trong 4 người các ngươi, ngươi là người có cơ hội lớn nhất bước vào thần cấp. Nhưng không ngờ ngươi lại lén lút tu luyện Tây Hoàng Ma Công. Ngươi không biết tu luyện Tây Hoàng Ma Công chính là đang luyện cổ sao? Cho dù là nuôi cổ, ta cũng là cổ vương. Ngươi bắt hắn lại, dẫn hắn đi. Dạ. Bái kiến Tiêu soái. Tìm được linh kiện chưa? Thuộc hạ vô năng. Nguyên Sơn đã bị người ta cứu đi rồi. Cái gì? Tiếp theo phải làm sao? Truy đuổi. Bắt buộc phải tìm lại linh kiện bị mất. Dạ. Đa tạ ngươi. Tàng quốc nhân đạo, thiên biến vạn hóa. Quả nhiên danh bất hư truyền. Vì mục tiêu chung, không cần phải cảm ơn ta. Đợi ta dưỡng thương xong, nhất định sẽ tìm hắn báo thù. Chúng sắp đuổi tới rồi. Chúng ta phải rời khỏi đây ngay lập tức. Được. Ngươi muốn làm gì? Hấp thụ ma nguyên của ngươi, hoàn thành con đường thần cấp của ta. Ngươi cũng tu luyện Tây Hoàng Ma Công sao? Nếu không, ngươi nghĩ Hàn Ngạo Thiên cho ngươi ma công từ đâu ra? Ta mới chính là cổ vương. Cuối cùng ta vẫn phải dâng mạng cho kẻ khác. Thần cấp trong tay, thiên hạ vô địch. The Ngỏm film rồi. was translated and narrated by M Media. Chuyện này rắc rối rồi. Đi thôi. Cái gì? Nguyên Sơn ngỏm rồi. Thân phận của hắn đã bại lộ. Không lấy mạng hắn, sớm muộn gì cũng rơi vào tay Tu La Quân. Nhưng ta vẫn chưa lấy được lò phản ứng. Sớm muộn gì cũng lấy được. Ta đã bảo hắn lấy linh kiện của lò phản ứng. Bây giờ linh kiện đó ở đâu? Chẳng ai biết cả. Đồ khốn. Sao giờ mới nói? Giờ người ta đã ngỏm rồi, nói gì cũng muộn màng. Chỉ có thể trông chờ vào bọn họ có thể sửa chữa lò phản ứng. Xem ra bây giờ kế hoạch phải trì hoãn vô thời hạn. Không sao, ta sắp vô địch thiên hạ. Tiếp theo ta sẽ bế quan. Chuyện bên ngoài người tự sắp xếp đi. Người đâu? Chúng tôi cũng không biết người đâu mất rồi. Có khí tức của thần hỏa. Cái gì? Chẳng lẽ bọn họ đã thắp sáng thần hỏa, trở thành cường giả thần cấp?
khí tức vẫn chưa đủ chính xác. Có lẽ là vừa mới bước vào thần cấp. Tiêu Trần, các ngươi vẫn tìm đến đây. Giả thần giả quỷ, ra đây cho ta. Ra đây quyết nhất tử chiến, mau ra đây. Yên tâm, sẽ có cơ hội gặp mặt. Người đâu? Bên kia. Đuổi theo. Đừng đuổi nữa. Không đuổi kịp đâu. Tiêu soái, bây giờ phải làm sao? Đối phương xuất hiện cường giả thần cấp. Quân địch biên giới chắc chắn sẽ có động tĩnh lớn. Huyền Dương, Trầm Ương nghe lệnh. Hai người các ngươi cùng với Thanh Loan lập tức dẫn đại quân Tu La xuất phát đến biên giới. Nhớ kỹ, tuyệt đối không được để kẻ địch vượt qua biên giới nửa bước. Tuân lệnh. Đi. Ba, con chạy không nổi nữa. Thằng nhóc thối này, bảo con luyện võ thì không chịu luyện cho đàng hoàng. Thời khắc mấu chốt vẫn phải để ba cứu con. Luyện võ mệt lắm. Có tiền là được rồi. Có tiền. Đám người luyện võ kia chẳng phải vẫn phục vụ cho mình sao? May mà Thiên Nguyệt tiểu thư đã trở thành cường giả thần cấp. Nếu không lần này tiêu đời rồi. Nhưng mà tôi thật sự không ngờ tên phế vật Tiêu Trần đó lại chính là Tu La Vương. Lần này thật sự tính toán sai lầm rồi. Nhưng mà đừng lo, tên nhóc Tiêu Trần đó đã bị tụt cảnh giới, không còn là cường giả thần cấp nữa rồi. Đối mặt với Thiên Nguyệt tiểu thư, hắn ta không còn là đối thủ nữa. Vậy nghĩa là chúng ta vẫn còn cơ hội. Thiên Nguyệt tiểu thư đã là thiên hạ vô địch rồi. Vị trí long thủ đang ngày càng đến gần chúng ta. Phải. Ngạo Thiên lập tức thực hiện kế hoạch, khiến đại hạ lập tức xảy ra loạn lạc. Nhưng mà Thiên Nguyệt tiểu thư, chúng ta vẫn chưa nghiên cứu ra thuốc giải. Ta sẽ mang nữ nhân đó đến. Ba, nhưng bây giờ chúng ta mà đến đó thì tập đoàn của chúng ta chắc đã bị niêm phong rồi. Virus gen đó vẫn còn ở bên trong. Bây giờ phải làm sao đây? Tìm Trương Như Sương, Tiêu thị tập đoàn vẫn có thể nghiên cứu ra thuốc giải. Nhưng mà nữ nhân Trương Như Sương đó bây giờ chỉ lo cho tính mạng của Tiêu Tử Phương. Bà ta sẽ giúp chúng ta sao? Vậy thì để Tiêu Tử Phương biến mất khỏi thế giới này. Ba, con biết phải làm thế nào rồi. Lão gia, tôi xin ông cứu Tử Phương với. Tôi có thể ngỏm, nhưng Tử Phương nó là con trai ruột của ông. Ông không thể thấy nó ngỏm cùng tôi được. Biết vậy. Sao lúc trước còn làm? Là ta sai rồi. Ta không nên hãm hại mẹ hắn. Ta biết. Giờ đã không thể cứu vãn. Ta không cầu hắn tha thứ cho ta, nhưng ta chỉ cầu Tử Phương được sống. Ngươi nghĩ trong lòng hắn không hận ta sao? Trong mắt hắn, ta và ngươi chẳng khác gì nhau, đều là kẻ đáng ngỏm. Nhưng dù sao, ngươi cũng là cha hắn. Hắn không thể chẳng bằng chút tình máu mủ. Ta sẽ cố gắng hết sức, hy vọng dùng mạng mình đổi lấy một mạng sống cho Tử Phương. Phu nhân, không hay rồi, thiếu gia Tử Phương bị hại ở bệnh viện. Cái gì? Tử Phương. Ai làm? Rốt cuộc là ai làm? Mẹ con Tiểu Tam bức hại vợ cả. Tiêu Trần,
Tiêu Trần, sao ngươi lại nhẫn tâm như vậy? Tiêu thiếu, Tiêu thiếu, phu nhân, xin hãy nén bi thương. Chúng tôi nhất định sẽ tìm cách báo thù cho Tiêu thiếu. Ta nhất định phải báo thù. Ta phải lấy mạng hắn. Dù có phải đồng quy vô tận, ta phải khiến hắn trả giá. Có cách nào lấy mạng hắn được không? Không giấu gì phu nhân, Hàn gia chúng tôi quả thật có vũ khí, có thể đối phó với Tiêu Trần. Chỉ là Hàn thị tập đoàn đã bị niêm phong, thứ vũ khí đó không lấy ra được, chỉ có thể nhờ vào sức mạnh của Tiêu gia để chế tạo lại vũ khí. Vũ khí gì? Virus sinh học gen. Được. Hắn khiến con trai ta ngỏm. Ta muốn tất cả phải chôn cùng con trai ta. The film was translated and narrated by Ông nội. Media. Cô tỉnh rồi. Tiêu Trần, bọn họ không làm khó anh chứ? Tôi không sao. Bọn họ đã bị tôi giải quyết rồi. Đúng rồi. Cơ thể cô sao vậy? Tại sao bác sĩ nói cô sống không quá nửa năm? Đây là một căn bệnh kỳ lạ, ta mắc phải từ nhỏ. Sau khi ông nội phát hiện, ông ấy vẫn luôn cố gắng nghiên cứu thuốc giải để chữa trị cho ta. Nhưng sau đó, Tây Hoàng Bát Quốc nghiên cứu virus gen. Ông nội liền nhận lời mời của Hoàng thất, cùng Trịnh giáo sư đi nghiên cứu thuốc giải virus gen. Sau đó, ông nội tôi, bệnh của tôi cũng không thể chữa khỏi. Bệnh của cô có thể chữa được. Bác sĩ vừa mới xác nhận rồi. Thôi, không muốn nói nhiều với anh nữa. Tiêu Trần, là phản ứng thật sự đã sửa xong rồi sao? Từng lời tôi đã nói, cô đều có thể tin tưởng. Hiện tại cơ thể cô vẫn còn rất yếu, đừng gắng sức. Bác sĩ đã có phương án điều trị căn bệnh lạ của cô rồi. Bệnh này của tôi căn bản không chữa được. Anh biết không, trong cơ thể tôi có thuốc giải virus gen. Thời gian của tôi không còn nhiều, phải nhanh chóng chiết xuất gen để nghiên cứu thuốc giải. Tôi biết. Nhưng bên họ đã xuất hiện cường giả thần cấp, có lẽ sẽ sớm phóng thích virus. Vậy thì anh càng phải biết tình hình cấp bách rồi. Ta phải về Bạch Gia ngay lập tức. Nhưng Bạch Gia hiện tại không an toàn. Ta đã cho người chuyển thiết bị ở quốc khố đến đây. Nếu người muốn nghiên cứu thì cứ làm ở đây. Người đang nói gì vậy? Đây là nơi nào? Đây là tập đoàn Côn Bằng. Năm xưa Bạch Lão đã thu thập được không ít tư liệu, trong đó có cả ghi chép về căn bệnh lạ của ngươi. Những năm qua, tập đoàn Côn Bằng đã nghiên cứu ra phương án trị liệu. Ngươi cứ yên tâm ở lại đây. Người rốt cuộc là ai, ta là ai giờ không còn quan trọng nữa. Điều quan trọng bây giờ là chiết xuất gen, nghiên cứu chế tạo thuốc giải. Alo, Tiêu Trần thiếu gia, cuối cùng tôi cũng liên lạc được với cậu. Cậu mau về Tiêu gia đi. Trương Như Sương, bà ta phát điên rồi. Ta còn chưa tìm bà ta mà. Bà ta đã không chịu nổi như vậy rồi sao? Không, bà ta đã thử nghiệm virus gen trên người lão gia. Ngươi nói gì? Cậu mau về đi. Chuyện gì vậy? Trương Như Sương đã dùng virus gen lên người Tiêu Đình Sơn. Chuyện thuốc giải không thể trì hoãn thêm được nữa. Nhưng thân thể của ngươi, ta chịu đựng được. Được. Ta sẽ để tập đoàn Côn Bằng toàn lực phối hợp với ngươi. Bây giờ ta phải đến Tiêu gia một chuyến. Thiếu gia, cậu cuối cùng cũng đã về. Lão già sắp không xong rồi. Trương Như Sương đâu? Mụ đàn bà độc ác đó tiêm cho lão già một mũi virus gen. Tiêu Đình Sơn, Trần Nhi, cuối cùng con cũng chịu đến gặp ta. Tiêu Đình Sơn, ngươi cũng có ngày hôm nay. Trần Nhi, chuyện năm xưa, xin con hãy tha thứ cho ta. Tha thứ?
Mẹ ta chính là vì ngươi không phân biệt đúng sai mà ra đi ngay trước mặt ta. Vậy mà ngươi còn bảo ta tha thứ cho ngươi. Ngươi lấy đâu ra mặt mũi mà nói câu đó? Ta cũng không ngờ mẹ con lại cương liệt như vậy. Ta biết bà ấy là bị Trương Như Sương gài bẫy hãm hại. Sau đó ta đã hối hận không kịp. Hối hận? Bây giờ ngươi hối hận thì có ích gì? Ngươi hãy nhìn lại bản thân mình bây giờ đi. Thật khiến người ta ghê tởm. Mấy năm nay Trương Như Sương đã âm thầm hạ độc ta, từng chút một thôn tính sản nghiệp Tiêu gia, khiến ta đối với bà ta bó tay không làm gì được. Gieo nhân nào gặt quả nấy. Năm đó người đưa Trương Như Sương về Tiêu gia Film was translated and narrated by thì đã định sẵn kết quả ngày hôm nay rồi. Phải. Ta biết những việc làm năm xưa đã gây tổn thương quá lớn cho hai mẹ con. Ta cũng không mong có thể cầu xin con tha thứ. Lão Tề, đây là nhẫn gia chủ Tiêu gia. Bây giờ giao nó vào tay con. Trương Như Sương đã lợi dụng thế lực Tiêu gia chúng ta để nghiên cứu virus gen. Hy vọng con có thể thay ta ngăn cản bà ta. Con trai, ta cũng nên đi gặp mẫu thân của ngươi rồi. Bấy nhiêu năm nay, tiếng xin lỗi đó ta đã trì hoãn quá lâu rồi. Lão gia, lão gia ơi. Cha. Tiêu phu nhân, gọi là Trương phu nhân. Trương phu nhân, giai đoạn sơ cấp của virus có hiệu quả như thế nào? Rất hữu dụng. Sau khi Tiêu Đình Sơn bị tiêm một mũi, toàn thân như lột một lớp da. Ta đã nói, chỉ cần có được loại virus này, nhất định có thể báo thù cho Tiêu thiếu gia. Chỉ tiếc là virus sơ cấp, không có khả năng lây nhiễm. Nếu không bây giờ ta sẽ khiến Tiêu Trần phải ngỏm. Phu nhân cứ yên tâm, virus cấp độ cuối cùng sắp được chế tạo ra rồi. Đến lúc đó chỉ cần tùy ý phóng thích, virus sẽ ngay lập tức lan truyền theo không khí. Tiêu Trần dù ở đâu cũng sẽ ngỏm. Đợi virus cấp độ cuối cùng được chế tạo ra, lập tức thả ra cho ta. Nữ nhân này thật sự điên rồi. Không biết tiến triển bên phía Thiên Nguyệt tiểu thư thế nào rồi? Không có thuốc giải, tuyệt đối không được phóng thích virus cấp độ cuối cùng. Nhưng bây giờ toàn bộ Tiêu thị tập đoàn đều nằm trong sự khống chế của nữ nhân điên loạn đó. Chẳng lẽ chúng ta thật sự phải rời khỏi đại hạ sao? Rời khỏi đại hạ, vậy mưu đồ của ta phải làm sao? Sắp đến gần ngôi vị long thủ rồi, chúng ta không thể công cốc như vậy được. Vậy còn có thể làm gì nữa? Đừng quên cha ngươi, ta là người tu luyện võ đạo. Một nữ nhân tầm thường ta không để vào mắt. Thế nào rồi? Trương Như Sương, Tiêu Trần, Tu La Vương, Hàn Ngạo Thiên, Hàn Thiên Giật. Lần trước để cho các ngươi chạy thoát, lần này sẽ ở đây xử lý các ngươi ngay tại chỗ. Tu La Vương, tất cả đều là hiểu lầm.
Lần trước ngài nói tìm Thiên Nguyệt Ảnh, chúng tôi không có thực lực. Chúng tôi thật tâm hối cải. Kính xin Tu La Vương cho hai cha con chúng tôi một cơ hội, thật tâm hối cải. Nếu các ngươi thật tâm hối cải, thì tại sao lại ở đây giúp Trương Như Sương nghiên cứu lại virus gen? Tiêu Trần, đã không thể giấu được nữa, ta cũng không cần phải che giấu. Tất cả những virus này đều do ta làm ra. Hơn nữa Bạch Diệt Đồng vẫn còn trong tay Thiên Nguyệt Ảnh đại nhân. Tiêu Trần, ngươi có biết ta làm những việc này đều là vì cái gì không? Vì cái gì? Vì muốn trở thành long thủ, vì muốn toàn bộ đại hạ phủ phục dưới chân ta. Loại người như ngươi không xứng long thủ, nên là người lo cho thiên hạ. Lấy nỗi khổ của dân làm nỗi khổ của mình, lấy niềm vui của dân làm niềm vui của mình. Còn ngươi, ngươi chỉ là kẻ bị quyền dục che mờ, vì tư dục của bản thân. Bọn ác nhân coi thiên hạ như cỏ rác. Ta là ác nhân. Đúng vậy, ta chính là ác nhân. Ta chính là vì tư tâm của mình. Thử hỏi thiên hạ, ai mà chẳng có tư tâm, ai mà chẳng có dục vọng? Ngươi chẳng lẽ không có tư tâm? Long thủ chẳng lẽ không có dục vọng sao? Ta có. Ta đương nhiên có tư tâm. Tư tâm của ta chính là thái bình thịnh trị, thiên hạ thái bình. Long thủ cũng có dục vọng. Dục vọng của ngài ấy chính là quốc phú dân cường, trường trị cửu an. Còn ngươi câu kết ngoại địch, tàn hại quốc dân, lấy sinh mạng của nhân dân đại hạ và lợi ích làm vật hy sinh, trơ trẽn nịnh bợ kẻ thù, cam tâm làm cờ hó săn cho dị tộc. Ngươi nói xem, ngươi có đức hạnh gì có thể trở thành long thủ của đại hạ ta? Sao ta lại không thể làm long thủ? Ta làm long thủ có thể dung hợp với Tây Hoàng Bát Quốc. Từ nay không còn chiến tranh. Ngươi lấy gì để khôi phục? Nhượng đất, bồi thường, hay là cống nạp xưng thân, dung hợp với Trừ Quốc? Từ nay trở thành một nhà. Không phải là người của mình thì lòng dạ ắt hẳn sẽ khác. Quốc gia mình mà không bảo vệ, nhất định sẽ bị quốc gia khác thâu tóm. Cách làm viển vông của ngươi chắc chắn sẽ phong quốc diệt chủng. Hàn Ngạo Thiên, thì ra ngươi đang có ý đồ này. Với cái bộ dạng tham sống của ngươi, quả thực không phù hợp. Đồ đàn bà điên, ngươi cầm miệng cho ta. Miệng mọc trên người ta, ta muốn nói gì thì nói. Chỉ bằng ngươi mà cũng dám mơ tưởng đến long thủ, nói ra chỉ khiến người ta cười nhạo. Ngươi một kẻ lôi kéo tất cả mọi người chôn cùng con trai ngươi, không có tư cách nói những lời này. Tiêu Trần, ta lấy virus chỉ là để trở thành long thủ, còn bà ta muốn tất cả mọi người lên đường. Virus tuyệt đối không thể bị phóng thích. Các ngươi cũng phải bị trừng phạt nghiêm khắc. Nhẫn gia chủ Tiêu gia ở đây, lập tức tiêu hủy virus đang được nghiên cứu. Hắn chính là tân gia chủ vừa nhậm chức. Tiêu Trần, ngươi lấy mạng con trai ta, ngươi đã sát hại nó. Hôm nay ta sẽ cho ngươi chôn cùng. Lấy mạng con trai ngươi. Ta khi nào lấy mạng Tiêu Tử Phương? Đến lúc này rồi, ngươi còn không thừa nhận. Tiêu Tử Phương trong mắt ta còn chưa xứng. Sao lại thế này? Vậy con trai ta ra đi như thế nào? Chữ trong bệnh viện không phải do ngươi viết sao? Nếu là ta làm, ta không cần phải thoái thác. Còn về việc Tiêu Tử Phương rốt cuộc ra đi như thế nào, ngươi nên hỏi bọn họ. Những gì hắn nói đều là sự thật. Là các ngươi lấy mạng con trai ta. Không phải chúng ta. Ta và Tiêu thiếu có quan hệ tốt như vậy, sao có thể lấy mạng hắn chứ? Chính là hắn ta. Hắn thấy cô đang giữ virus, hắn không dám nhận thôi. Trương Như Sương, cô tự mình suy nghĩ cho kỹ. Sau khi Tiêu Tử Phương ra đi, tiếp theo cô đã làm gì? Cô đồng ý hợp tác với Hàn gia phụ tử. Bọn họ lấy mạng Tiêu Tử Phương, rồi đổ tội cho ta, dồn hết mọi thù hận lên người ta. Cô bị bọn họ lợi dụng, cuối cùng cũng ra đi dưới tay bọn họ. Những gì hắn nói đều là sự thật. Là các ngươi đã lấy mạng con trai ta. Cô đừng nghe hắn nói bậy. Chúng ta là đối tác. Ta làm sao có thể làm loại việc hại mình lợi người này chứ?
Trương Như Sương, cô hãy nghĩ kỹ lại. Nếu ta thật sự muốn lấy mạng Tiêu Tử Phương, sẽ khiến hắn chịu hết mọi đau đớn, rồi băm vằm hắn ra. Tuyệt đối sẽ không để hắn ra đi dễ dàng như vậy. Cô xem, hắn tự nói rồi, Tiêu thiếu chắc chắn là do hắn lấy mạng. Tất cả các ngươi im miệng cho ta. Bất kể là ai lấy mạng con trai ta, hôm nay tất cả các ngươi đều phải mất mạng. Mau dừng tay. Con trai, cha xin lỗi. Cứu tôi với. Mở cửa cho tôi ra ngoài. Virus đã bị rò rỉ, phong tỏa nơi này, khử trùng ngay lập tức. Virus này rất mạnh, một khi lây lan sẽ không thể nào ngăn chặn được. Có lẽ chúng ta đều đã bị nhiễm rồi. Tiêu hủy nơi này trước. Mọi người đừng đi lung tung, tôi sẽ tìm ra thuốc giải. Lão Bạch, ông nghĩ cách đi chứ? Mau thả chúng tôi ra. Lúc mấu chốt lại vô dụng. Trói chặt quá. Ba mẹ, con gái, mau cứu chúng ta. Diệp Đồng, Tu La Vương đâu? Tu La Vương, hắn không phải ở biên giới sao? Tu La Vương ở tận biên giới. Sao mà quản được các người? Sao đột nhiên lại đến biên giới? Xong rồi, lần này chúng ta ngỏm chắc rồi. Lão Bạch, ngươi thả cha mẹ ta ra. Nếu cô chịu hợp tác, ta sẽ thả bọn họ. Nếu cô không chịu, ta sẽ lấy mạng bọn họ. Con gái, con mau cứu chúng ta. Cứu chúng tôi với. Tôi sẽ không giao vận mệnh của Đại Hạ Quốc vào tay ngươi. Ta đã thả virus rồi. Ngươi chắc chắn không nghiên cứu thuốc giải. Virus có loại sơ cấp và loại tối thượng. Trước khi chưa nghiên cứu ra thuốc giải, ta không tin ngươi sẽ thả. Virus tối thượng có khả năng lây nhiễm. Mặc dù ngươi không sợ, nhưng virus sẽ lây lan, cũng không có lợi cho ngươi. Nếu ngươi không chịu hợp tác, hậu quả ngươi nên biết. Không, Diệp Đồng, cô cứ đồng ý với cô ta đi. Nếu không ta lên đường mất. Con bé đáng ghét này, nhất định phải đợi ta và cha con lên đường, ngươi mới vừa lòng phải không? Mẹ, ta không thể đưa thuốc giải cho cô ta. Nếu ta giúp cô ta kiểm nghiệm chế ra thuốc giải, sẽ có thêm nhiều người mất. Cha mẹ, xin thứ lỗi cho con gái bất hiếu. Được. Thiên Nguyệt tiểu thư, thuốc giải nghiên cứu ra chưa? Mau đưa thuốc giải cho ta. Chuyện gì vậy? Virus cấp cuối cùng bị phóng thích rồi, ta đã bị lây nhiễm rồi. Đều là Trương Như Sương, cái nữ nhân điên đó. Vì muốn kéo tất cả mọi người chôn cùng con trai bà ta, đã phóng thích virus. Cái đồ khốn nạn. Các ngươi, Hàn gia, không một ai làm nên trò chống gì. Đáng lẽ lúc trước không nên hợp tác với các ngươi. Ngươi đừng manh động. Ngươi vẫn chưa chịu hợp tác, là muốn cho toàn bộ Đại Hạ Quốc chôn cùng ngươi sao? Ngươi đi đi, ngươi mau đi đi. Được, ta sẽ đi ngay bây giờ. Thiên Nguyệt đại nhân, Tiêu Trần đuổi theo đến rồi. Ngươi trông chừng bọn họ, ta đi một lát rồi về. Vâng. Cha mẹ, hai người không sao chứ? Thuốc giải nghiên cứu thế nào rồi? Đã thành công rồi. Chúng ta đều bị nhiễm rồi. Đúng rồi, Thiên Nguyệt Ảnh đi đuổi theo Tiêu Trần rồi. Tiêu Trần? Đúng vậy. Đây là thuốc giải. Người cẩn thận đấy.
Tiêu Trần. Này Tiêu Trần, ngươi không sao chứ? Đây là thuốc giải. Ngươi mau dậy đi. Không biết tự lượng sức mình. Tiêu soái. Thiên Nguyệt Ảnh. 2 năm trước, ngươi đã được chứng kiến sự chênh lệch giữa thiên vương cấp và thần cấp. Hôm nay ta sẽ lại cho ngươi chứng kiến một lần nữa. Ngụy thần trước mặt chân thần cũng chẳng khác gì con kiến hôi. Tu La. Lao đến. Tu La Vương. Ngươi là Tu La Vương. Ngươi không phải đang ở biên giới sao? Đó chẳng qua chỉ là thế thân đeo mặt nạ. Một thế thân đã khiến Tây Hoàng các ngươi sợ đến mức không dám tiến thêm bước nào. Thật khôi hài. Vậy thì quyết một trận tử chiến đi. The film was translated and narrated by M Media. Thật sự là Tu La Vương. Ta ẩn mình 2 năm nay chính là để bảo vệ ngươi. Cho đến khi ngươi nghiên cứu ra thuốc giải, tất cả đều là sắp xếp của ông nội ngươi. Bây giờ thuốc giải đã nghiên cứu thành công. Bạch Diệp Đông, ta chính thức thông báo với ngươi, chúng ta hủy hôn ước. Ngươi tự do rồi. Không, đừng, ta nên đi rồi. Địch quốc xâm phạm biên giới. Tướng sĩ ở biên giới vẫn đang chờ ta. Chuyện còn lại trong Đại Hạ Quốc giao cho các ngươi lo liệu. Thanh Loan, chúng ta đi. Đừng đi. Ta nhất định sẽ đợi anh trở về.